Hello các bạn, như đã hứa thì hôm nay mình sẽ thực hiện cái yêu cầu là mài con dao bầu dâu yếm miền Tây là cắt được giấy nha. Thì như kỹ thuật mình đã nói ha. Trước hết là mình mài mặt dao bên phải, chừng nào cho nó lên ba vớ trên mặt trái đều hết á, rồi coi như xong mặt phải. Vô nha các bạn. Dao bầu là một cái vật dụng rất là phổ biến ở miền Tây. Nó là một con dao bếp cắt, chặt, thái, sắc, làm gà, làm vịt, làm rau, làm rác, đều dùng con dao yếm này. Còn khi ra vườn, ra ruộng thì con dao yếm này có thể dùng làm cỏ, chặt mía, chặt chuối đồ các kiểu. Cho nên có thể nói là con dao yếm là một trong những con dao rất là phổ dụng ở miền Tây. Có thể hơn 90% các cái hộ gia đình ở miền Tây là sử dụng dao yếm. Mà rất đáng tiếc là sao các cái nhà sản xuất người ta không dùng cái thép tốt, thép xịn để sản xuất con dao này, không biết, không có thống kê, nhưng mà chắc ở miền Tây cũng phải có vài chục triệu con dao yếm. Con dao này là con dao mua ở ngoài chợ, xài nó mòn nhiều lắm nó mòn nhiều lắm nhưng vẫn còn xài được. Và loại thép này chắc cũng loại thép bình thường hay trung bình thôi, chứ thép dao ngoài chợ thì cũng không có đặc sắc gì mấy. Cái này nãy giờ mình mài bên mặt phải, ba vớ lên rồi nghe các bạn, nên nhám rồi. Chỗ này chưa lên nè, nhưng mà thôi, ở đầu thì cũng không, mình không có xử lý cái đầu bé chi, vì dao dùng ở trong bếp thì cái đầu này cũng ít xài, mài sơ sơ vậy thôi. Chủ yếu là làm khúc giữa này cho nó bén, để coi là với cái kỹ thuật mài như đã nói thì có thể cắt được giấy không nha. Mặc dù đây là con dao làm bằng thép bình thường thôi, dao chợ bình thường thôi, và tuổi sử dụng của nó cũng lâu lắm nó mòn dữ lắm nè, mòn nhiều lắm. Rồi, xong cái mặt bên phải, chuyển qua mặt trái nha các bạn. Đảo đó. Đá Việt Nam, đặc biệt là đá chợ, ăn thép rất là tốt. Đó, cái viên này là ăn thép tốt dữ lắm. Mấy con dao Thái Lan khó mài, cực kỳ khó mài, đưa lên đây là ăn thép hết. Đó, nghe tiếng ăn đá như thế này thì các bạn biết là con dao bầu này có thể xử lý được rất là bén, nhờ cục đá chợ thôi. Chưa hết nha, chưa hết ba vớ ở cái mặt này.
Đó, cái vấn đề đối với cái con dâu yếm này đó là nếu mình kiểm tra ba vớ không có kỹ và chuyển mặt dao không đúng thời điểm, không đúng giai đoạn thì rất là khó mài cho nó bén được. Đó, phải đảm bảo là ba vớ lên đều hết một bên. Đó, rồi bắt đầu mình mài, mình xử cho sạch cái ba vớ bên đó. Thì dao nó mới bén được. Đó, chứ còn trở bên này mài mấy cái, trở bên kia mài mấy cái thì có thể cái lưỡi dao nó không có được giáp mí. Cái lưỡi dao nó không có được giáp mí, mà nó không giáp mí thì nó không bén được. Để cho nên chú ý chú ý kiểm tra cái ba vớ thiệt là kỹ. Con dao này là gần tới rồi. Mình mài gần mòn cái lớp ba vớ mà hồi nãy bên kia mình đẩy qua rồi. Đó. Rồi từ trên xuống dưới, từ dưới xuống tới trên mà thấy nó đủ rồi bắt đầu ba vớ nó xuất hiện qua bên này. Như vậy là cây dao giáp mí rồi các bạn. Đây nè, hồi nãy là mặt phải, mình đẩy ba vớ lên bên này. Hồi nãy giờ mình mài mặt trái. Nếu mà ba vớ nó lên nhẹ bên này tức là tới rồi. Đây nè, nó lên nè, lên nhẹ rồi. Đó, lên nhẹ là tới. Nghĩa là hai mặt dao mình đã mài giáp mí ha. Vậy thì tới cái giai đoạn thứ hai, đó là giai đoạn mài láng. Mình kêu là mày tinh mày bén đó. Trời ơi, mài con dao mà nước đục ngầu. Đó thì dùng cái cục đá mài láng. Còn cái cục đá mà thay thế cho cái này mình cũng từng chỉ ra 3-4 cái vật liệu rồi ha. Gạch ống, gạch thẻ. Đó, rồi gạch lót nền nhà. Hôm nay mình xài cái con này cho nó nhanh, cục đá bùn này cho nó nhanh. Rồi sau đó thì mình tiếp tục giới thiệu thêm một cái vật liệu thứ ba để mài giai đoạn 3 và đảm bảo là thay thế cho cái cọng dây nịch, rồi thay thế cho cái các cái vật liệu mà mày bén giai đoạn 3. Chọn này vô giai đoạn 2 ha, là làm sạch ba vớ và mài cho nó sáng lưỡi, nó bóng cái lưỡi. Xài cục gạch đồ cũng được mà thôi, mình hôm nay mình xài cái này cho nó nhanh. Cục đá này nó nặng, để ở đây thì nó đầm, cho nên là cái mặt trên nha, mặt trên chưa láng nè, kêu dữ lắm. Mình mới mài có cái mặt phải này, nó đẩy ba vớ lên mặt trên này, nhấp xịt. Đó, cho nên mài tiếp đá mài bùn để đẩy cái ba vớ lớp trên này. Đảo đá nó. Cũng như đã nói nha, giai đoạn này không cần thiết là cái dao nó phải ăn bùn rồi gì nha, ăn đá ăn bùn gì. Giai đoạn này chủ yếu là đánh khử với ba vớ. Mấy cái miếng thép nó còn bám vòng ở trên hai bên mép lưỡi dao á, mấy miếng thép nhỏ nó chưa có rụng ra, nó còn bám dính vậy đó. Bóng hới liền. Mấy cái hòn đá bùn này là mài là dao nó bóng hới nha, chưa sạch lắm.
Rồi, cơ bản là các bạn giờ liếc sơ mài nhẹ cho nó ba vớ này nó thiệt là sạch. Khi nó thiệt sạch rồi là mình kết thúc giai đoạn 2. Thực ra đối với gia đình á là con dao mà mài cỡ này là nó bén dữ lắm rồi. Làm gà làm vịt chặt này chặt kia không có bựa gì nữa, ngon lành lắm à. Tuy nhiên mà để mà thử cắt được giấy thì phải mài thêm cái giai đoạn 3, dùng thêm các cái vật liệu giai đoạn 3. Có thể mài ở trên nền gạch, nền gạch nóc nhà đó, hoặc các cái vật liệu như là miệng lu miệng hũ rồi này kia, hoặc là liếc ở trên cái cọng dây nịch đó. Nhưng mà hôm nay nếu mà không có mấy cái đó là sao? Ví dụ lỡ mà không có mấy cái đó thì làm sao? Lấy cái gì mà giúp con dao này nó lấy cái gì để mài giai đoạn 3 cho nó. Để mình giới thiệu thêm các bạn là hai cái vật liệu dễ kiếm nữa. Để giúp mài cái giai đoạn 3 nha. Thứ nhất á, là cái này. Cái này gọi là cái bìa sơ mi. Bìa sơ mi. Cái độ nhám nó cũng tương đối tốt. Nó có cái độ mịn đó, nhưng mà nó cũng có cái độ nhám. Và cái độ nhám này cũng đủ giúp mình khử được cái ba vía, ba vớ. Một số người thì người ta mua cái giấy nhám độ mịn cao, giấy nhám độ mịn khoảng trên 2.000 á, 1.000, 2.000 để người ta liếc cái giai đoạn này. Nhưng miếng giấy nhám đó một miếng tới 4-50 ngàn. Tất nhiên là nếu có điều kiện thì mình mua xài cũng được, tại vì một miếng giấy nhám cũng xài được rất là nhiều lần. Nhưng vấn đề mình đang nói đó là ở cái vùng nông thôn mấy đó khó kiếm lắm, mua không có. Giấy nhám ở khu vực của mình là chỉ có giấy nhám 200, đồ nhám 200 với là 400 thôi, còn không có tới 1.000, không có tới 1.000. Rồi thì miếng này xài cũng được nha các bạn. Cũng nhám xịt đây nè. Các bạn nếu chú ý, các bạn thấy nè, bây giờ nó lên bóng bóng sáng sáng đây nè. Nó dính lại bóng bóng sáng sáng nè. Cũng kêu sẹt sẹt nha. Đó, cũng kêu sẹt sẹt nè. Bây giờ nó bám bóng bóng sáng sáng. Các bạn có thấy không? Rồi. Còn nếu không có cái này, không có cái miếng sơ mi đó thì cái nào thay được nữa? Có thứ này. Giấy báo. Đó. Giấy báo cũ sùi sùi này nè. Đó, cũng được. Đó, thành cái đồ liếc, xếp gấp lại thành đồ liếc. Cái này thực ra đề xuất với các bạn những cái này, nhưng mà nó có cơ sở khoa học các bạn, chứ không phải làm liều mạng đâu. Cái này các cái chuyên gia của Nhật Bản vẫn hay xài. Những cái lúc bí bách người ta vẫn chuyên xài như vậy. Đó. Cái vấn đề là các bạn phải xài chính xác đúng thời điểm. Xài cho nó đúng thời điểm, xài chính xác thì nó mới có hiệu quả. Còn không tự nhiên xách cây dao ra ngồi liếc báo vậy, ta nói mình khùng á, nó đâu có hiệu quả gì đâu.
Đó, nhưng mà cái dao khi đạt tới cái giai đoạn mài tinh là cái lưỡi dao nó siêu mỏng, nó đã như cái lưỡi lam rồi. Đó. Thì lúc này liếc báo, liếc bìa nó mới có hiệu quả. Đó là hôm nay giới thiệu thêm cho các bạn thêm hai cái vật liệu nữa để dùng làm cho cái giai đoạn mài cuối, mài tinh, mài thứ ba. Sẵn thôi làm thêm một loại nữa. Đây cái ly trà khổ qua, hái lá khổ qua, nấu trà uống giải nhiệt. Đây, cái này kẹt quá không có cái gì làm thì cái này cũng được. Ly này nhà mình cũng có mấy cái á. Đó, sau khi mài xong hết công đoạn 1, công đoạn 2 tới cái giai đoạn 3, nếu mà ba vớ nó vẫn chưa hết thì dùng cách này để khử ba vớ cũng được. Đó, dùng cách này khử nó cũng sẽ rụng hết mấy cái ba vớ nó còn đeo bám, lì lợm nó còn đeo bám ở trên mặt dao. Rồi, giờ các bạn nghĩ là cái dao này đã cắt được giấy chưa? Chắc cắt được rồi đó. Tuy nó không bằng dao Nhật, dao Thái, nhưng nó cũng sẽ cắt được. Ôi trời, cũng ngon lành các bạn. Cũng được hết các bạn. Đó, dao bầu bằng thép thường. Đó, mà cắt được vậy là được rồi. Tuy nhiên do mình không có xử lý phần đầu, phần cuối với phần đầu kỹ, cho nên nó cắt còn hơi bừa bừa chút. Tại vì chỉ xử lý khúc này thôi. Còn nếu mà xử lý trên này với dưới này là mất thêm 2 lần thời gian nữa, mất 2 lần thời gian của các bạn nữa. Cho nên mình tranh thủ mình làm có cái khúc giữa thôi để chứng tỏ với các bạn. Đó, là cái dao này dao chợ thép thường, thép hết sức bình thường. Đó, nhưng nếu mà đúng kỹ thuật đó thì dao yếm, dao bầu miền Tây ha, vẫn cắt cháy đùng đùng, không có bựa. Đó, và hôm nay thì mình nhân tiện thì mình cũng giới thiệu thêm với các bạn đó hai ba cái vật liệu đó nè. Bìa sơ mi, miếng giấy báo xếp lại, rồi cái ly này kêu bằng vật liệu là cái sành đó, ly sành, ly sứ đó, cũng có thể dùng để giúp khử cái ba vớ. Rồi, xin kết thúc video ở đây nha các bạn. Video sau thì mình sẽ cố gắng mài con dao chặt xương. Đó, nhưng mà phải thêm 1-2 cái vật liệu hỗ trợ nữa, cũng nhẹ nhàng thôi chứ không có lớn, không có quy mô, không có hoành tráng gì đâu. 1-2 vật liệu đơn giản thôi sẽ giúp mài những con dao chặt xương cho nó đỡ cực hơn, Rồi, xin chào các bạn, đăng ký like sub dùm nha các bạn. Xin cảm ơn.